vì ta bên con khi đứng hay khi ngồi, và con đây sẽ không bao giờ đơn chia, bởi ta bên cạnh con đây. Hỡi con còn lo lắng chi? Lòng con tin quyết có Cha luôn hằng bên, và không ngao núng khi sống ở trong Ngài. Cậy trong nơi Chúa mỗi bước đường con đi, có Cha sợ gì gian nguy. Chúa ơi, đời con cần Cha. Vì có Giêsu lòng con thoải an, có Giêsu lòng vui chứa chan. Ngài là sức mới cho con. Vì có Giêsu lòng con khiếp tin, có Giêsu lòng con vững tin. Giêsu là chính năng lực của con. Lòng con tin quyết có Cha luôn hằng bên, và không nao núng khi sống ở trong Ngài. Cậy trong nơi Chúa mỗi bước đường con đi, có Cha sợ gì gian nguy. Chúa ơi, đời con cần Cha. Vì có Giêsu lòng con thái an, có Giêsu lòng vui chứa chan. Ngài là sức mới cho con. Vì có Giêsu lòng con khiếp tin, có Giêsu lòng con vững tin. Giêsu là chính năng lực của con. Vì có Giêsu lòng con thái an, có Giêsu lòng vui chứa chan. Ngài là sức mới cho con. Vì có Giêsu lòng con khiếp tin, có Giêsu lòng con vững tin. Giêsu là chính năng lực của con. Giêsu là chính năng lực của con. Giờ này trọn cả tâm hồn con hướng lên nơi Cha từ ái. Lòng con ước ao khát khao gặp Ngài, lạy Cha yêu, nguyện được nghe tiếng Cha dạy khuyên, dẫn đưa con từng bước, dìu con đi theo đường lối Cha. Nguyện làm theo thánh ý Chúa, khắc phục luôn luôn trong đức tin, dẫn Chúa cuộc đời này, yêu thương tha phương Ngài không thôi. Nguyện làm theo thánh ý Chúa, khắc phục luôn luôn trong đức tin, con quyết đi theo Ngài không đổi thay. Trọn đời nguyện chỉ theo Ngài thôi, đấng cứu chuộc linh hồn con. Ngài đã thứ tha hết bao lỗi lầm, lạy Cha yêu, nguyện lạy Cha dẫn đưa đời con, dưỡng nuôi linh hồn con, đổi thay tâm con nên có
Mến Chúa điều răn kín tiếng, ai ơi một lòng trung tín. Mến Chúa điều răn tối cao, ai ơi hết lòng ghi sâu. Vì chính Thiên Chúa trên trời là đấng uy quyền, Ngài rất nhân hiền, hằng mến thương ta. Mến Chúa yêu người, điều răn trọng nhất. Mến Chúa yêu người, trở nên chứng nhân. Hãy sống đến một môn để Chúa, thắp sáng tin mừng, kết nối tình thương. Yêu thương điều răn Chúa trao, anh em sẽ chia cơm áo. Yêu thương điều răn Chúa giang, anh em kết chặt tình thân. Vì chính Thiên Chúa trên trời sai xuống cho đời, bằng chính con Ngài giải thoát muôn dân. Mến Chúa yêu người, điều răn trọng nhất. Mến Chúa yêu người, trở nên chứng nhân. Hãy sống nên một môn để Chúa, thắp sáng tin mừng, kết nối tình thương. Chúa phán này con dấu yêu, luôn luôn phụng thờ Thiên Chúa. Kín mến một lòng sát son, báo đáp cho trọn phần con. Điều răn kín mến Chúa trời là hãy hết lòng, yêu hết linh hồn, hết trí khôn người. Mến Chúa yêu người, điều răn trọng nhất. Mến Chúa yêu người, trở nên chứng nhân. Hãy sống nên một môn để Chúa, thắp sáng tin mừng, kết nối tình thương. Mến Chúa yêu người, điều răn trọng nhất. Mến Chúa yêu người, trở nên chứng nhân. Hãy sống nên một môn để Chúa, thắp sáng tin mừng, kết nối tình thương. Bấy giờ các vị sứ đồ, các vị trưởng lão và cả hội thánh cùng đồng lòng chọn một số người giữa vòng họ để phái đi với Phao-lô và Ba-na-ba đến Antioch. Đó là Juda, cũng được gọi là Ba-na-ba, và Si-la. Hai vị đó là những người lãnh đạo giữa vòng anh chị em tín hữu. Họ trao cho hai vị ấy một bức thư viết rằng: anh em chúng tôi là các sứ đồ và các trưởng lão, kính gửi các anh chị em tín hữu trong các dân ngoại ở khắp miền Antioch, Syria và Cilicia lời chào thân ái. Vì chúng tôi có nghe rằng một số người từ giữa chúng tôi ra đi, mặc dù không được chúng tôi ủy nhiệm,
đã tự ý nói những lời gây hoang mang tinh thần anh chị em. Vì thế, chúng tôi đã đồng lòng chọn những người đại diện chúng tôi cùng đi với hai anh em yêu dấu của chúng ta là Barnaba và Phaolô để đến với anh chị em. Họ là những người đã từng liều thân vì danh Chúa Giêsu Christ, Chúa chúng ta. Vậy chúng tôi phái Juda và Sila đi để chính miệng họ sẽ nói với anh chị em những điều ấy. Vì Đức Thánh Linh và chúng tôi thấy rằng tốt nhất là không nên đặt trên anh chị em một gánh nặng nào nữa ngoài những điều cần yếu sau đây. Đó là anh chị em phải kiêng những thực phẩm cúng cho các thần tượng, chớ ăn huyết, chớ ăn thịt thú vật chết ngạt và chớ gian dâm. Anh chị em giữ được những điều ấy là tốt rồi. Trân trọng kính chào. Vậy sau khi được tiễn biệt, phái đoàn xuống Antioch, họ mời hội thánh nhóm lại và trao bức thư. Khi anh chị em đọc thư xong, họ vui mừng vì những lời khuyên bảo. Cả Juda và Sila đều là các tiên tri. Hai người dùng nhiều lời để khuyên nhủ và làm vững mạnh đức tin của anh chị em. Sau khi ở đó một thời gian, họ được anh chị em tiễn họ ra đi bình an để về với những người đã sai phái họ. Tuy nhiên, Sila quyết định ở lại đó. Phaolô và Barnaba vẫn ở lại Antioch. Họ và nhiều người khác tiếp tục dạy dỗ và rao giảng tin mừng của đạo Chúa. Well, good morning, everybody. Kính chào hội thánh buổi sáng hôm nay. It's good to see you. Rất là vui được gặp lại quý vị. Several years ago, my wife, Ang's aunt on her mother's side had to go to the hospital for a surgery. Cách đây vài năm, dì của Yến có đi vào bệnh viện. And we received a call that everything was okay and she's ready to be seen. Có chuyện không đến nỗi nào, mọi chuyện cũng ổn định thôi. So we all went down to the hospital room to visit her. Và sau khi được tin thì chúng tôi vào bệnh viện để gặp thăm dì. As soon as my wife's mother and her sisters saw their sister in the bed, they started crying. Khi mẹ của là bà ngoại của Yến và chị của người chị em của bà dì đó thì thấy bà dì thì người ta bắt đầu khóc. And they were saying, chết rồi, chết rồi. Mấy người nói là she dead. And we didn't understand because we heard her aunt in there. Vì chúng tôi không hiểu chuyện gì xảy ra vì bà dì đang ở trong đó mà. And she was saying, chúa chết à? Mấy người nó hỏi là, bà chết rồi hả? And the nurse ran over to us and said, what's happening? Và mấy người y tá là kinh hoàng lắm, chạy ra ngạc nhiên hỏi chúng tôi chuyện gì xảy ra. And I looked in and immediately knew what had happened. Và khi tôi nhìn bà dì của tôi nằm đó thì tôi biết chắc rằng chuyện gì đã xảy ra rồi. I told the nurse, well, they think that she was dead. Tôi mới nói với người y tá rằng mấy người trong gia đình nghĩ bà dì của tôi, bà này đã chết rồi. And the nurse said, that's impossible. I was just in here talking with her. And không thể chuyện đó không thể xảy ra vì tôi mới trong phòng, nếu mới chăm sóc của bà đi ra mà. She was just a little bit sweaty from a fever. Bà ta hơi đổ mồ hôi một chút vì lên cơn sốt mà thôi. So I got a strip of white cloth and just put it over her forehead. Vì đổ mồ hôi thì nữa tôi lấy mấy cái khăn bằng màu trắng á, tôi để lên cái đầu của bà ta, trải trên cái đầu cái trán của bà ta. I was just trying to help. Và tôi cố tình muốn giúp cho bà bớt đổ mồ hôi mà thôi. So I had to explain the meaning of what it meant for them. Và tôi phải giải thích là tại sao đối với người Việt khi trải miếng khăn trắng lên trán á, là đã ngủm rồi, đã chết rồi. Now, was it wrong to think that she was dead? Nếu mà suy nghĩ bà dì đã chết rồi thì cái điều đó có đúng hay không? No. Không sai. Was it wrong for the nurse to want to help? Bà y tá muốn giúp đỡ trải cái khăn trắng lên mặt của bà ta thì cái điều đó có sai không? No. Cũng không sai nữa. It was just a cultural clash. Chỉ có hai cái văn hóa nó khác nhau mà sinh ra chuyện đó thôi. I have another one for us. Có một câu chuyện khác như thế này. A man told me this, and it might be somebody from this congregation, so I'm very sorry if it is you. Câu chuyện này kể ra mà có thể có liên hệ đến một số người trong hội thánh nên xin lỗi quý vị trước. It was somebody who had just come to America from Vietnam. Có một người mới qua Mỹ từ Việt Nam. And he had been pulled over by a police officer. Và ông ta đang chạy xe thì bị cảnh sát dừng lại. And he was very nervous. He'd never been pulled over by a police officer. Ông ta rất là run, rất là sợ, vậy chưa bao giờ bị cảnh sát chặn đường cả. So right away he got out of his car and started running to the police car. Khi mới ngừng xe bị chặn lại thì ông ta
sợ quá, thành thử mở cửa và chạy về hướng ông cảnh sát. But the police officer immediately got out of his car. Ông cảnh sát cũng liền mở cửa và bước ra khỏi xe của mình. And he got his gun out. Ông kéo cái súng, ông chỉ vô ông kia. And he was yelling at the man. Ông la lên biểu ông kia. But the man didn't know English. Mà ông ta thì không biết tiếng Anh. And the police officer didn't know Vietnamese. Và ông cảnh sát thì không biết tiếng Việt. So they were just yelling at each other. Hai người đứng cái la ló với nhau. And so finally the police officer called for a translator to come. Và cuối cùng ông cảnh sát này phải gọi một người thông dịch đến. He told the man to sit down. Biểu ông ta ngồi xuống. The translator came and talked to the Vietnamese man. Và ông người thông dịch tới nói chuyện với người Việt Nam này. He said the police officer wants to know, why were you running at him? Và ông cảnh sát cũng nói ông muốn biết tại sao ông thình lình mở cửa và chạy về hướng ông như thế này. He was afraid when he saw you running at him, so he got out. Ông cảnh sát này rất là sợ khi thấy ông thình lình mà chạy về hướng của ông rất là sợ, thành thử ông mở cửa và bước ra. Maybe you would attack him, he didn't know. Có thể ông chạy tới ông tấn công ông sao? The man said, I'm very sorry. Ông người Việt Nam nói tôi thật tình xin lỗi. I'm new here. Tôi là mới tới. I wanted to be respectful. Tôi muốn tỏ lòng kính trọng đối với người cảnh sát này. So when you pulled me over, Nên khi ông ta chặn xe tôi lại, I didn't want him to have to make you walk. tôi không muốn ông ta phiền và là phải đi bộ tới chiếc xe tôi. So I thought I'd come to you. Thành thử tôi nghĩ tôi mở cửa đi về hướng ông là tỏ lòng tôn trọng nhất. Now, is the police officer wrong to not know what's going to happen? Ông cảnh sát khi mà ông không hiểu được cái điều này, điều đó có sai hay không? No. Không. Or was the man wrong to want to be respectful? Ông người Việt Nam này tỏ lòng kính trọng trong lúc như thế này có điều đúng đó, có sai không? No. Không. It was just a difference of culture. Nó chỉ hai cái văn hóa nó khác nhau mà thôi. Now, we're going through the book of Acts. Chúng ta đi qua công vụ các sứ đồ. And we come to this chapter, in chapter 15, the very center of the book. Chúng ta đương cùng nhau học đoạn 15. Đoạn 15 là trọng tâm chính giữa của sách công vụ các sứ đồ. And up until now, the message of Jesus and the hope of Jesus has been spreading all through the Jewish world. Cho đến giai đoạn này thì tin lành và sự cứu rỗi, tin mừng của Chúa được rao giảng khắp nơi ở vùng này. But now it's beginning to break through into the non-Jewish world, into the rest of the world. Và cái sứ điệp này rời khỏi cái văn hóa của Do Thái để đi vào cái văn hóa của người nước ngoài là những người không thuộc về Do Thái. It's spreading and going to many different cultures. Đi vào các văn hóa khác nhau. And of course, this is bringing up lots of different questions. Và điều này đã tạo ra những xung khắc hay những câu hỏi đặt ra cho những người tin Chúa. Now, there were some teachers, as we've read before, there are some teachers that have come up from the center of the Jewish world that thought, hey, we need to also teach and instruct these new people. Và những người dạy đạo lúc giờ thì rời khỏi cái văn hóa, cái nơi ở của người Do Thái để vào những cái văn hóa khác để mà dạy tin lành về đạo của Chúa. Their thinking was, what we've known our whole life has been to worship God in a very Jewish way. Vì với những người này suy nghĩ cả đời họ biết về Chúa và họ thờ phượng Chúa một cách nào đó. So you should eat this and not eat that. Và người ta nói rằng ăn cái món này không được ăn món kia. And you may have to be circumcised. Và cần phải cắt bì. Now, it's one thing if I was new to a faith and you just say, hey, don't eat this. Khi tôi mới tin Chúa và một người nói rằng không được ăn điều này, không được ăn món này. But if you're going to tell me that I have to cut off a piece of my body, I'm probably going to be upset. Cái chuyện không ăn thì cũng không sao, nhưng mà một phần mà biểu cắt một phần của cơ thể mình để chứng tỏ niềm tin của mình thì điều đó rất là kinh sợ. So there was much tension going on. Thành thử có những cái xung khắc và của các văn hóa khác nhau lúc bây giờ. These people who were going up to teach and who had these ideas may have had good intentions. Những người mà dạy đạo từ cái nguồn gốc của Do Thái thì họ có cái ý định tốt mà thôi. They were just trying to stick to what they knew. Họ muốn giữ những điều mà họ đã học và biết. They wanted to play it safe. Họ muốn rao giảng tin lành của Chúa một cách rất là an toàn. But because of that, they didn't fully see the grace of God working through this new culture. Nhưng mà họ không hiểu rằng cái sự ân sủng của Chúa, ân điển của Chúa là nó vượt qua cái biên giới của văn hóa. And so they began placing unnecessary burdens and requirements on these new Vì believers. vậy họ đã đặt để những cái điều không cần thiết cho những người mới tin Chúa. Now, their question was, what does it really look like to be saved? Câu hỏi được đặt ra là được cứu có nghĩa là như thế nào? Their thought was, if you do these things, that looks like what a real Christian should be. Người ta nói rằng nếu mình làm những điều này thì có nghĩa rằng chứng tỏ mình là người Cơ Đốc nhân. First, you must be Jewish like us. Trước là phải trở thành một người Do Thái như chúng tôi. And then you'll be able to experience God.
và khi đó sau đó mới kinh nghiệm được Đức Chúa Trời. Well, the church down in Jerusalem had gotten word of this and had written this beautiful letter back up to the church in Antioch up north. Vì vậy, hội thánh tại Jerusalem đã viết lá thư này để gửi lên hội thánh Antioch. This was a big decision that would affect, well, all of us here today. Và lá thư này đã ảnh hưởng đến những người thời bấy giờ và đến chúng ta ngày hôm nay. They were afraid of what these people were doing, which is called legalism. Và họ sợ rằng những cái pháp lý mà các hội thánh tạo ra nó ảnh hưởng đến niềm tin của họ. Legalism is when we put our preferences or our personal convictions onto other people. Những pháp lý mình tự đặt ra và mình áp đặt người khác phải đi theo cái điều của mình suy nghĩ và mình tin. So my question today is it still possible that we can do this to other believers? Câu hỏi hôm nay được đặt ra là chúng ta ngày hôm nay chúng ta vẫn còn áp đặt những cái điều pháp lý mà mình nghĩ là đúng riêng mình cho người khác hay không? Is it possible that sometimes we place unnecessary burdens on other people? Có khi nào chúng ta vẫn tiếp tục đặt những cái nặng không cần thiết của mình lên người khác hay không? Do we say that you need to be a certain way in order to really be a Christian? Có khi nào chúng ta nói là phải theo Chúa, người Cơ Đốc phải hành động, ăn nói một kiểu như thế này? And the answer is yes. Đúng, chúng ta vẫn còn làm điều đó ngày hôm nay. We can easily fall into this. Chúng ta dễ bị rơi vào cái cạm bẫy cái điều này. Larry Osborne is a pastor in San Diego who had written a book called Accidental Pharisees. Một người Tây, ông mục sư Larry Osborne là ông có viết một cuốn sách gọi là Những người Pharisee ngẫu nhiên. And he has identified several ways in which the modern church can still fall into sort of a legalistic trap. Và ông nhận thấy rằng hội thánh hiện tại có một số cạm bẫy mà hội thánh vẫn vấp phải ngày hôm nay. And even though our intentions may be good, at times it cannot come out so well. Mặc dù cái ý định và lòng của chúng ta muốn đưa ra nó có ý tốt mà thôi, nhưng mà cái kết quả của nó thì không phải như điều chúng ta mong ước. And we may end up chasing people away Và chúng ta có thể vô tình xua đuổi người khác khi người ta tìm đến Chúa. because they do not share our same personal convictions. Vì họ không có chia sẻ, họ không có đồng cái quan điểm và suy nghĩ như chúng ta. Here are 4 different ways that can kind of look in the church. Và có 4 điểm mà chúng ta có thể cùng nhau nghiên cứu học hỏi. He identifies classic legalism. Người này đặt ra những cái trường phái pháp lý có tính cách cũ xưa. It looks like this. Nó như thế này. Somebody comes into our church. Có một người bước vào hội thánh chúng ta. They have tattoos. Người thì xăm đầy mình. And we start to give them some looks. Và chúng ta bắt đầu có cái nhìn không thiện cảm về với người này. We start to glare at them a little bit. Chúng ta bắt đầu liếc nhìn thấy người này. Are they in a gang? Chúng ta liếc thấy người này. How can they be a Christian? They have tattoos. Cơ đốc nhân mà tại sao xăm mình đầy người như vậy? And then you learn that they got the tattoos after they became a Christian. Mà những không phải xăm mình trước đầu mà xăm mình sau khi tin Chúa mới xăm mình cũng nguy hiểm chứ. They might have Jesus tattooed on their chest. Họ có thể có cái hình Chúa được xăm trước ngực của họ nữa chứ. Here's another one. Có cái này nữa. Playing cards. Chơi bài ha. You know they're up to no good. Chơi bài là không tốt đâu, phạm tội á. Bad things happen to people who play cards. Những người mà chơi bài thường đi đến những cái tình trạng rất là tệ hại. They could just be playing a simple game. Có thể có một người ta chơi bài cho vui mà thôi. But it could be something else. Nhưng mà có thể là có những cái ý định xấu xa hơn. So we chase them away. Để chúng ta tìm cách xua đuổi những người chơi bài đó khỏi hội thánh chúng ta. Okay, some of you are going to get really mad at me right now. Here's another one. Có nhiều người rất giận nhưng mà có một điều này nữa nè. Drinking beer. Uống bia ha. Oh no. Không được đâu. We're going to split this congregation. Nói như vậy, nói chuyện uống bia chắc mình phải chia hội thánh ra làm hai quá. You have a beer? Có một chai bia để uống không? The Holy Spirit must have left you. Nếu uống bia, Chúa Thánh Linh không ở cùng chúng ta đâu. There's no way that they can have this and also be a Christian. Làm thế nào tay cầm chai bia mà một tay kia nghĩ là mình là Cơ đốc nhân được? Now, could drinking beer and playing cards and having tattoos, could those be personal convictions for you? Uống bia hay là chơi bài hay là xăm mình, cái điều đó là những điều riêng tư của mình. Yes, of course. Đúng là những cái chuyện riêng tư của mình. And if to you those things are no good and you want to avoid them, that is okay. Nếu chúng ta suy nghĩ những điều đó không tốt cho mình mà muốn tránh thì nên tránh.
If those are convictions from God, then hang on to those convictions. Nếu điều đó Chúa nhắc nhở mình thì mình hãy nắm giữ cái sự nhắc nhở của Chúa dành cho mình. But we must not be too quick to put those convictions on other people. Nhưng mà mình đừng để cái điều mà Chúa đặt để trong lòng của mình lên cho người khác. Now, here's some more subtle ways that this can sneak into our church. Có những một số điều nó cũng len lẻn vào hội thánh của chúng ta. There are radical Christians out there who are very sacrificial and giving. Có những người rất là nóng cháy và trong sự dâng hiến. Do we value sacrifice? Chúng ta muốn thấy cái sự dâng hiến của tín đồ không? Có phải không? Yes. Do we value giving and being generous? Và chúng ta tôn quý những cái người có lòng rộng rãi dâng hiến vào công việc Chúa. Of course. Dĩ nhiên rồi. But when we start to look at other people and the things that they have, and we look down on them for not being as sacrificial, Nhưng mà khi chúng ta thấy một số người họ có nhiều của cải mà họ không có dâng hiến như theo cái suy nghĩ của mình thì mình bắt đầu nhìn xuống, mình coi thường họ. that's where we go wrong. Cái điều đó không đúng đâu. It's a very nice car you have out there in the parking lot. Anh chị có chiếc xe đẹp quá ha. Brand new, huh? Mới mua hả? Ooh, it looks expensive. Nhìn có vẻ đắt tiền, đắt giá lắm. I mean, if it were me, I would probably buy a cheaper car Nếu mà tôi mua chiếc xe rẻ tiền thôi. and give the extra money to Jesus. Nhưng mà dâng cái số tiền còn lại đó, dâng vào công việc của Chúa. But that's okay. Không sao đâu. Wow, this is a great new house that you have. Wow, anh chị có cái nhà đẹp quá ha. Wow, how many rooms? Có mấy phòng vậy? Well, 4, huh? 4 phòng luôn. Whoa. Well, if it were me, Nếu mà tôi đó ha, I would just have my family sleep in the kitchen nếu vậy tôi dồn hết cả nhà ngủ trong bếp thôi. and rent out all the rooms Còn cho thuê lại 4 phòng kia để lấy and tiền. give the money towards missions. Rồi lấy tiền để dâng vào công việc truyền giáo. But that's just, that's just me. Tôi suy nghĩ vậy thôi. We create a culture of legalism when we do that. Chúng ta vô tình tạo ra một cái thế giới, một cái pháp lý riêng cho mình. When we place our personal convictions on others. Mình để những điều Chúa nhắc nhở mình For lên some, trong cuộc đời của for người khác. some people, it comes through your biblical knowledge. Có nhiều người thì có sự hiểu biết về Kinh Thánh. You remember what Leviticus 12 says, right? Ông có biết Lê Vi Ký đoạn 12 nói gì không? I don't even know how to pronounce Leviticus. Tôi không biết phát âm chữ Lê Vi Ký làm sao mà mình biết cái Lê Vi Ký đoạn 12 nói gì. I'm new here. Tôi mới tới mà tôi mới đi nhóm nhà thờ này thôi. Must not be a Christian yet, right? Như vậy là anh chưa phải là cơ đốc nhân phải không? You need to know everything forward and backwards. Anh phải học thuộc Kinh Thánh, đọc ngược và đọc xuôi và đọc ngược cả cuốn Kinh Thánh mới được. Here's another one. Có cái này nữa nè. There are some Christians in the church who believe that their small group or that even their whole church has it right and the rest of Christianity has it wrong. Có một số người nghĩ là nhóm nhỏ của mình, cái vòng quanh nhỏ của mình là đúng. Còn hội thánh mà được thành lập lớn, cái vĩ đại sai rồi, không có đúng đâu. The way that we do small group, the way that we do church, the way that we do worship, that is the correct way to Cái do it. cách mà nhóm nhỏ tôi thờ phượng Chúa, hát ca ngợi thông công mới là đúng, còn cái cách của quý vị là sai rồi. I hope all those other Christians out there get it right one day. Hy vọng các mấy tín hữu khác đi hội thánh lớn một ngày kia sẽ nhận thức điều sai của họ mà họ trở lại với Chúa. That's what it looks like to really follow Jesus. Như vậy mới là đi theo Chúa đó. These sort of things can be divisive. Những điều chúng ta vừa đi qua có thể chia rẽ hội thánh rất là nhiều. And it takes a certain sensitivity to understand where people are coming from. Chúng ta cần phải có tinh thần tế nhị để biết rằng cái hoàn cảnh mỗi người đến từ đâu. The church in Jerusalem knew that these things may be a burden to newer cultures. Hội thánh Jerusalem hiểu rằng những cái điều mà đặc để này có thể trở thành gánh nặng cho hội thánh Antioch. So they assembled this letter and said, you know what, let's write this letter in the nicest way possible to kind of clarify some things. Vì vậy họ họp với nhau, họ nói hãy gửi một thư tín lên cho hội thánh để làm rõ một số vấn đề để cho không gây cho sự trở ngại và gánh nặng cho hội thánh Antioch. They recognized that many of the Jewish customs of the Old Testament have been fulfilled in Jesus Christ. Và họ ý thức được rằng có một số điều luật ở trong Cựu Ước chính Chúa Giêsu đã thực hiện và đáp ứng rồi. That certain foods have been made clean. Những số thức ăn đã được thanh sạch rồi. And that you don't need to be circumcised. Và không cần phải chịu phép cắt bì như người Do Thái nguyên gốc. All of these things have already been fulfilled by Jesus. Tất cả những cái điều luật này chính Chúa Giêsu đã đáp ứng và thỏa đáng rồi.
As they write this letter, one of the first things that should be mentioned is the way that the letter was written. Một điều mà chúng ta cần để ý là cái cách mà lá thư được viết gửi cho họ thánh Antioch. It was written in a very Greek way. Cái lá thư này viết gửi cho họ thánh này với cái văn hóa và cái ngôn ngữ của người Hy Lạp. Was the church in Jerusalem very Greek? Hội thánh ở Jerusalem có ảnh hưởng của văn hóa Hy Lạp nhiều không? Hy Lạp nhiều không? It's the center of the Jewish world. Đây là hội thánh ở trung tâm của người Do Thái. What do we think? Quý vị nghĩ sao? No, not very. Không có mang cái văn hóa của người Hy Lạp. The church in Antioch was very Greek. Hội thánh ở Antioch là hội thánh bị ảnh hưởng của văn hóa và ngôn ngữ của Hy Lạp nhiều. So they wrote this letter to them in their language in a way that they would best understand. Vì vậy hội thánh ở Jerusalem viết một lá thư với tính cách văn hóa của người Hy Lạp để cho hội thánh ở Antioch có thể hiểu được. This shows a great degree of sensitivity. Vì hội thánh ở Jerusalem hiểu được và rất là tế nhị khi viết lá thư này cho hội thánh ở Antioch. It took a thinking and a praying through what it must be like to be up in their culture. Và họ suy nghĩ những người ở hội thánh Antioch có cái văn hóa như thế nào, có suy nghĩ như thế nào để họ viết lá thư này phù hợp với văn hóa và ngôn ngữ đó. They wanted to be clear about what they were going to say. Họ muốn họ thánh này biết rõ những điều mà họ đặt để ghi trong lá thư. So the language was simple. Cái thư tín này rất là đơn giản thôi. But it was very loving. Nhưng mà rất là tỏ tình thương. I can't help but think of some of our situations in this church where we have first and second generation together in one household. Tôi luôn luôn suy nghĩ đến hội thánh của chúng ta ở đây. Chúng ta cũng có hai cái văn hóa và hai cái thế hệ đương sinh hoạt trong hội thánh. And many parents, of course, want their children to have that deep relationship with Jesus. Rất là nhiều ba mẹ muốn con cái của mình có một sự liên hệ rất là gần gũi mật thiết với Chúa. But I also know that it is a concern of many parents to want to carry on traditions and customs and language from their homeland. Và song song đó thì chúng tôi cũng biết rằng có nhiều ba mẹ muốn con cháu của mình bảo trì cái văn hóa ngôn ngữ của người Việt mình. So sometimes we think that the best way to do that is just put them together. Vì vậy chúng ta nhiều khi nghĩ rằng cách hai tốt nhất là chúng ta đem hai cái đó, cái văn hóa người Việt và cái vấn đề hiểu biết Chúa trộn chung lại với nhau. Several times I've had some of our youth come to me and say, "And Evan, I don't know how to read the Bible." Có một số em tới với nó là anh Evan ơi, em không biết đọc Kinh Thánh. And I'm thinking, okay, we need to have some sort of Bible study class. Vì vậy tôi nghĩ, vậy mình cần phải có một cái lớp học Kinh Thánh. And they said, no, I just don't know how to read Vietnamese. Nhưng mà em nói nó không phải vậy đâu, em không biết đọc tiếng Việt. My parents gave me a Bible and forced me to read it. Ba mẹ của em đưa tôi em một cuốn Kinh Thánh tiếng Việt và bắt em phải đọc Kinh Thánh tiếng Việt. But it's very complicated theological language. Và trong cái này ngôn ngữ tiếng Việt này những cái ý thần học trong này rất là khó hiểu, làm sao mới hiểu được. And my parents in love said, we want you to know God. Và ba mẹ em nói rằng ba mẹ rất muốn con biết về Chúa. And we want you to learn Vietnamese. Nhưng mà cũng học về Chúa qua cái ngôn ngữ tiếng Việt. At the same time. Cùng một lúc. Well, it doesn't really work either way. Nhưng mà cái điều đó rất tiếc không thể xảy ra được như vậy. So I said, okay, here's an English Bible. You can sneak this, okay, and read it in tôi nói với English. em đây có cuốn Thánh tiếng Anh đây, em học lời Chúa từ cuốn Thánh tiếng Anh đây. It's not that it's not okay to learn the culture and language. Those are good things. Học một ngôn ngữ, một văn hóa khác là một điều rất là tốt, quý trọng. But the priority, of course, is always to get others closer to God. Nhưng điểm quan trọng hơn hết là chúng ta đưa cho các em, những người khác biết về Chúa và có sự liên hệ với Chúa. And secondly, then we can celebrate the different ways that God expresses himself through different cultures. Và sau đó chúng ta sẽ vui mừng với nhau vì cái cách Chúa bày tỏ chính Ngài qua văn hóa và ngôn ngữ khác nhau. I was talking with a young man just yesterday who went to his brother's wedding. Tôi hôm qua nói chuyện với một người thanh niên đi dự đám cưới của người bà con. And he wanted to give the speech, of course, for his brother. Anh muốn có một cái lời chia sẻ trong cái đám cưới của người anh em mình. He said, Evan, I was so nervous for this one part. I had a surprise for everybody. Anh ta nói rằng, Evan ơi, tôi rất là run vì phải nói một cái điều này, trình bày mà có tính cách nó rất là bất ngờ đối với gia đình. He said, I wanted to address my parents and tell them how much we appreciate and love them for discipling us and showing us about Jesus. Và tôi muốn trình bày cho ba mẹ và gia đình biết rằng chúng tôi rất là cảm ơn gia đình đã thương yêu và bày tỏ cái niềm tin và chia sẻ với chúng tôi về niềm tin của ba mẹ.
It was because of them that I came to faith. It was because they took the time to love me and pour into me over the years that I know who Jesus is. Vì ba mẹ đã dồn hết tình thương và sự chăm sóc quan tâm, vì qua cái tình thương của ba mẹ đó tôi biết về Chúa. I said, those are great things. Why Tôi are nói you rằng cái điều đó nervous? rất là tốt mà tại sao phải run? He said, my Vietnamese isn't very good, but I did it all in Vietnamese. Anh ta nói rằng tiếng Việt tôi dở lắm, nhưng mà tôi cố ý nói tất cả những điều này trong tiếng Việt. I'm sure several times he had to look at his paper. Tôi nghĩ rằng chắc trong vài lần anh ta cũng phải cầm tờ giấy lên đọc tiếng Việt. But he said, I wanted to show my appreciation in my parents' language. Anh ta nói rằng tôi muốn bày tỏ sự biết ơn của tôi trong cái ngôn ngữ của ba mẹ thôi. They were sensitive to me when I was young. Những người này rất là tế nhị và để ý đến tôi khi tôi còn trẻ. And I wanted to speak back and say thank you to the heart. Và tôi muốn trình bày lại với những cái điều tôi muốn nói từ tấm lòng của tôi. And so we can appreciate when we look at this, the structure of this letter back to the Antioch church. Và khi chúng ta nhìn lại các lá thư mà được cấu trúc một cách cẩn thận của hội thánh Giê-ru-sa-lem gửi cho hội thánh Antioch, We could tell that this was poured over with prayer and with love. vì chúng ta biết rằng khi người ta để ý như vậy là lá thư chứa đựng được tình yêu thương và sự cầu nguyện của những người viết lá thư này. And this was it was a way of showing that, look, I care about you and I want you to know in a way that you will best understand. Và đây là một cách hội thánh của Giê-ru-sa-lem nói cho người hội thánh Antioch rằng chúng tôi quan tâm đến quý vị và chúng tôi muốn quý vị biết về Chúa một cách riêng tư và rõ ràng theo cái suy nghĩ và cái văn hóa của quý vị. But now when we look at what is in the letter, we do find four things that the disciples, the followers of Jesus in Jerusalem said, hey, you should watch out for these things. Trong lá thư này thì hội thánh ở Giê-ru-sa-lem có đặt ra 4 điểm mà nhắc nhở cái hội thánh Antioch bây giờ. That, of course, is the strangled animals, blood, a food sacrifice to idols, and sexual immorality. 4 điểm đó là đồ ăn cúng cho các thần, việc ăn huyết, việc ăn những động vật chết ngạt và tình dục trái đạo đức. Now, all of these things are in the law, in the Jewish law. Tất cả 4 điều này đã được ghi lại trong luật của người Do Thái. And we may think, why these things and not all the rest of the books of the Old Testament? Vậy chúng ta suy nghĩ tại sao chỉ có 4 điều này thôi, còn những biết bao nhiêu trăm luật khác được ghi trong Cựu Ước thì sao, bỏ qua sao? They're saying, yes, you're free in Christ. You got it right. Điều này nói rằng chúng ta ở trong Chúa thì chúng ta được tự do rồi. But watch out for these four things. Nhưng có 4 điều chúng ta cần phải để ý nữa. Were they being legalists just like these other teachers? Có phải là những người này tìm cách đặt để những pháp lý của mình cho những người tín hữu ở Antioch hay không? Well, the answer is no. Câu trả lời là không. Here's why. Tại sao như vậy? Paul and Barnabas had spent time in the Gentile, the non-Jewish world. Phaolô và Barnabas đã dành rất là nhiều thời giờ ở trong cái văn hóa của người ngoại đó, người không phải là Do Thái. They saw and understood the types of idols or things that were not of God that people would worship. Và những người này đã chứng kiến những người ngoại đã thờ phượng những cái thần của họ. They saw how people would sacrifice their food for idols. Và những người này đã dùng thức ăn của mình để cúng cho các thần này như thế nào. And in some temples, people would gather to have big parties where everyone would have sex. Và có những cái văn hóa là những người khi họ đến họ thờ các thần của họ tập trung có những buổi tiệc họ tự do luyến ái trong khi thờ phượng của họ, trong sự thờ phượng của họ. These were both things that were directly said that should not be done because they're taking the place of God. Và hai người này đã nói rằng phải ngưng việc này vì những điều này đã chiếm đi vị trí của Chúa trong cuộc đời của họ. So the thing to consider firstly for these new Christians was, is it something that is going to break fellowship between you and God? Vì những người này nói rằng chúng ta cần phải để ý, quý vị cần để ý những điều này có ngăn cản, ảnh hưởng, tai hại đến sự liên hệ của mình với Chúa hay không. Now, this is something that still stands for us today as Christians. Và đối với chúng ta ngày hôm nay, những cái điều này cũng vẫn còn áp dụng. It goes beyond sexual immorality and food sacrifice to idols. Và nó đi vượt qua khỏi cái tình dục vô đạo đức hay là những cái sự cúng đồ ăn cúng cho các thần. But even in our hearts, if we were to idolize other things such as money or family, those things would also break fellowship between us and God. Vì vậy, đối với chúng ta ngày hôm nay, nếu chúng ta để những cái vật chất hay tiền bạc làm thần tượng cho chúng ta là chúng ta đã ngăn cản cái sự liên hệ của mình với Chúa rồi. But now we also find that they talk about blood and strangled animals. Và người ta cũng nhắc đến chuyện ăn huyết và các vật chết ngạt. These were also involved in idol worship. Đây là cũng những điều liên hệ đến cái việc cúng các thần. But I'd like us to consider this as well. Chúng ta cần để ý cái điều này. They knew that a lot of these Gentiles would be gathered near synagogues or places of Jewish worship.
Họ biết là những người này, những người ngoại đạo này á, người ta tập trung vào những cái nhà gần cái chung quanh nhà hội là nơi thờ phượng. And that these things were considered very dirty to Jewish Christians. Và đối với những người Do Thái thì suy nghĩ những vật, những điều chung quanh nhà thờ á, những điều nó không có tinh sạch. They had personal convictions that said, I need to stay away from these things. Và những người này nói là khi mình đến với Chúa, mình thờ phượng Chúa là mình phải tránh xa những cái này. Culturally, that is not right, Nói về văn hóa là điều đó không đúng. and I cannot do it. Và vì văn hóa không đúng, tôi không làm. Now, Jesus already said, he's pronounced all foods clean, including blood. Chúa Giêsu đã phán rằng tất cả những cái vật mà Chúa tạo nên được tinh sạch, chúng ta có thể ăn. But I'm convinced that what these followers of Jesus in Jerusalem were talking about was, we want you to avoid these things in order for you to have fellowship with everyone. Nhưng mà những người tín đồ lãnh đạo ở Jerusalem nói rằng chúng tôi mong quý vị tránh xa những điều này vì chúng tôi nghĩ rằng cái điều này có thể ảnh hưởng đến sự liên hệ giữa quý vị và Chúa và người khác. We see Paul writing this in the book of Romans and in 1 Corinthians. Phaolô đã viết cái điều này trong sách Roma và Cô-rinh-tô thứ nhất. That while some things may not be sinful for us, Vì có một số điều không phải là cái điều có tội đối với chúng ta, they may cause others to stumble or to be distracted. nhưng mà nó có thể tạo cho người khác sa ngã và phạm tội. And so it may break fellowship with somebody else. Và nó có dẫn đến sự đổ gãy cái sự liên hệ của mình đối với người khác. So for example, Ví dụ, you're sitting across from another Christian from a different church, nếu chúng ta ngồi gần một người tín hữu từ hội thánh khác đến, and you know that they don't like to eat anything like blood. và chúng ta biết rằng những người này, tín hữu này không có ăn những điều có liên quan đến huyết. Maybe you're okay with that, Nếu quý vị có thể nghĩ cái chuyện ăn huyết không sao, but you don't want them to worry. nhưng mà mình không muốn cho người ta cái chuyện quan tâm đến cái chuyện ăn huyết. So you decide, maybe I won't order bún bò Huế. Vì vậy thôi, bữa nay không kêu món bún bò Huế có huyết. I'll just order phở Ăn phở thì an toàn hơn, or something else hoặc là món khác. for their sake. Vì cái người đó, mình không muốn người đó phạm tội, thành thử mình tránh muốn ăn đó. It takes that a sort of sensitivity to others. Điều đó yêu cầu chúng ta cần phải có sự tế nhị để mới làm được điều đó. Then they don't have an opportunity to judge you, Để họ không có cái cơ hội, có cái cớ gì mà phán xét mình cả. and we can all eat freely. Mà để chúng ta có thể vui mà ăn một bữa ăn rất là ngon. Well, you still have to pay. Phải trả tiền nữa. Okay. Last time I came to preach, Lần trước khi tôi đến chia sẻ, I almost wore jeans. xém bằng cái quần jean đi giảng rồi. I thought I'm going to be different. Tôi nói là lần I'm này gonna mình be phải cool. mặc đồ nó hơi khác chút xíu. But when I thought about the congregation, I thought they expect to see me wearing a suit. Nhưng mà tôi suy nghĩ không được đâu. Hội thánh người Việt là khi mong đợi khi mình giảng á, là mình phải bận đồ vest đứng giảng chứ không phải bằng quần jean. So I got back out of my car and went upstairs and changed. Thành thử tôi đi ra xe lấy cái bộ đồ vest quần tây để đổi thay vì quần jean. The church that I came from, the pastor used to preach in a t-shirt, shorts, and sandals. Tôi đi nhóm hội thánh trước là mục sư bằng cái áo mazo, bằng quần sọt và mang đôi giày dép xăng đanh mà thôi. It was a church of 3,000 people. Mà hội thánh này chỉ có 3.000 người thôi. Is that okay? Điều đó có được hay không? Sure, it was culturally appropriate. Được chứ, vì văn hóa cái hội thánh đã cho phép như vậy. Nobody thought about it. Không có ai suy nghĩ quan tâm chuyện đó cả. So if he were to come here, we may kind of question it a little bit. Nhưng mà những người tới đến thì mình đặt câu hỏi tại sao như vậy nè. I'm glad that I wore a suit today for all of you. Rất là vui là sáng hôm nay tôi bận bộ căm lê rất là đẹp, chỉnh tề. But I'm also sad because I realized that I'm behind this thing. Và tôi rất là tiếc vì tôi đứng phía sau đó, thành thử quý vị không thấy bộ đồ đẹp của tôi. And it really wouldn't have mattered because you can't see my pants anyway. Thành thử nếu mà tôi bận quần bò hay là bộ đồ quần tây thì cũng không có ai biết cả. How are we able to authentically carry this out? Làm thế nào để chúng ta quan tâm đến người khác một cách rất là chân thành? We know that on one hand, we don't want to put our personal convictions on other people. Chúng ta không muốn đặt để những cái nặng hay những điều gì mình suy nghĩ là đúng đến cho người khác. At the same time, we want to think, is this going to break fellowship with me and God, or is this going to break fellowship with me and others? Nhưng mà đồng một lúc chúng ta suy nghĩ những điều mình làm có ảnh hưởng tai hại đến sự liên hệ của người đó với Chúa, với mình với Chúa, với mình với người khác hay không? We are all broken human beings. Chúng ta đều sa ngã theo cái lối riêng của mình vì chúng ta là con người. We will always be tempted to look down on others. Chúng ta luôn luôn bị cám dỗ là khinh thường người khác.
We will always be tempted to not be sensitive to others. Chúng ta luôn luôn bị thu hút là không có để ý đến người khác. But it takes the healthy realization of Jesus' life Và chúng ta phải có nhận thức mạnh mẽ rằng Chúa Giêsu đã làm được điều đó. to help this become a reality in ours. Và cái sự thực tế chính nơi Chúa Giêsu đã ảnh hưởng đi vào đời sống chúng ta. The fact that Jesus is the master of the universe, Chúa Giêsu là đấng tạo hóa lên cái vũ trụ, tạo nên cái vũ trụ này. but was willing to become man and put on human flesh. Nhưng mà Ngài sẵn sàng trở thành con người như chúng ta, mặc thân xác như chúng ta. And to submit to the customs of a culture. Và Ngài sẵn sàng đầu phục dưới cái văn hóa mà Ngài đang sống về lúc bấy giờ. We think about Jesus in the synagogue going through the customs of his time. Chúng ta biết rằng Chúa đi vào nhà hội cũng lập và giảng theo cái văn hóa của thời bấy giờ. And even celebrating in very Jewish ways. Và vui mừng theo cái văn hóa của người Do Thái. But at the same time, able to reach those outside of his culture. Nhưng mà cùng một lúc, Ngài cũng sẵn sàng bước ra bên ngoài cái văn hóa của người Do Thái để gặp gỡ và chia sẻ tin mừng của Ngài cho những người không phải là Do Thái. That he was able to break custom Để Ngài có thể phá đi những cái văn hóa thường xuyên của mỗi người. in order to reach somebody who was lost. Để tìm cứu những người bị thất lạc. And ultimately taking upon himself the sins of mankind. Và cuối cùng, Ngài đã lấy tất cả những tội lỗi của con người trên thân thể của Ngài. He created a whole new culture. Ngài đã cho thành lập một cái văn hóa hoàn toàn khác nhau theo ý Ngài. The culture of the kingdom of God. Văn hóa đó là vương quốc của Đức Chúa Trời. Which reaches beyond all culture, race, language, and Và cái văn customs. hóa của Đức Chúa Trời, của Chúa Giêsu này nó vượt qua tất cả những hàng rào của văn hóa khác. Jesus himself was not as expected by his own people. Chúa Giêsu đến và không phải theo cái điều người ta mong đợi. The expectation was to rule as this king over all the earth. Con người lúc bấy giờ mong ước Chúa Giêsu đến làm như một vị vua và thống trị. And instead he died. Thay vào đó thì ngược lại thì Chúa bị đóng đinh, bị chết. But he was also risen again, Nhưng mà Ngài đã sống lại. which is unexpected Đó là một điều người ta không ngờ. and not traditional. Và điều đó không có phải là văn hóa, cái điều truyền thống nào có thể nói ra điều đó cả. And because of this new life and this new community and this new kingdom that we share, Vì cái cuộc đời mới nơi Chúa và cái vương quốc mới nơi Chúa và cái cộng đồng mới nơi Chúa, we have the freedom to celebrate the new life that we have để chúng ta có thể vui mừng một đời sống mới mà Chúa đã ban cho chúng ta in many different ways and cultures. theo nhiều cách và theo thể văn hóa khác nhau. So in conclusion, we don't place our personal convictions on others. Vì vậy, để kết thúc, chúng ta đừng đặt để những cái điều gì mình suy nghĩ cho mình đấy cho người khác. We avoid things that we know will break fellowship between us and God. Mình tránh những điều mà có thể phá đi sự liên hệ giữa mình với Chúa và liên hệ mình với người khác. We also avoid things that will break fellowship with others. Và cái điều này rất là quan trọng, cẩn thận để đừng để cái sự liên hệ của mình mà ảnh hưởng với người khác. And when we're empowered to love and have compassion on others, Chúng ta được trang bị bởi sức mạnh để có được cái sự yêu thương và quan tâm đến người khác. because of the compassion and humility that Jesus showed us. Vì chính Chúa Giêsu, Ngài đã có lòng thương xót và cái sự hạ mình khi Ngài đến với chúng ta.